Chào mừng bạn đến với kênh Trọng Sinh Review. Hôm nay, hãy cùng theo dõi hành trình xây dựng giữa núi rừng hoang dã. Một câu chuyện vừa thư giãn vừa đầy bất ngờ. Càng xem về cuối, bạn sẽ càng khó tin vào thành quả. Hãy điều chỉnh âm lượng thật vừa phải, chuẩn bị một tư thế thật thoải mái để cùng thưởng thức, thả lỏng và tận hưởng. Bây giờ, hãy cùng Trọng Sinh Review bắt đầu nhé. Người đàn ông trước mặt tên là Nhị Đản. Gia cảnh nghèo khó khiến cuộc sống của anh vô cùng chật vật. Đến tuổi lập gia đình nhưng vẫn chưa có nổi một mái nhà. Cha mẹ chỉ có thể trao cho anh vài dụng cụ xây dựng, cùng một ngọn núi hoang đã bị bỏ quên từ nhiều năm. Hy vọng nơi đây sẽ trở thành tổ ấm mới của anh. Ngày đầu đặt chân đến mảnh đất tổ tiên để lại, Nhị Đản không khỏi sững sờ trước khung cảnh trước mắt. Nơi đây cỏ dại mọc tùm, cả thung lũng bị bao phủ bởi cây bụi rậm rạp. Thế nhưng anh không hề nản chí, không chần chừ thêm, anh cầm dao rừng lên và bắt đầu phát dọn. Sau hơn 2 giờ miệt mài làm việc, toàn bộ cỏ dại trên khu đất cuối cùng cũng được dọn sạch, nhưng dưới lớp cỏ chỉ toàn đá tảng, hầu như không còn đất để san lấp. Dẫu vậy, Nhị Đản vẫn quyết tâm tiếp tục công việc, bởi người kiên cường không bao giờ đầu hàng hoàn cảnh. Do địa hình khá dốc, anh gần như không có nền đất phẳng để dựng nhà. Việc đầu tiên là thu gom những tảng đá lớn, rồi dùng xẻng san tạo một mặt bằng vững chắc. Những tảng đá được xếp thành bức tường chắn kiên cố, đá vụn tiếp tục được đổ vào bên trong để lấp đầy khoảng trống và tạo nền móng ổn định. Cuối cùng, anh phủ lên trên một lớp cát mịn, một nền móng bằng phẳng và chắc chắn đã hoàn thành. Tiếp theo, Nhị Đản vào rừng tìm những khúc gỗ còn sử dụng được, chuẩn bị dựng nên bộ khung đầu tiên của căn nhà. Anh tỉ mỉ bóc sạch lớp vỏ bên ngoài từng thân gỗ, rồi xếp chúng ngay ngắn trên mặt đất, đo đạc cẩn thận và đánh dấu từng vị trí cần cắt. Sau đó tạo các rãnh ghép ở đầu mỗi khúc gỗ. 2 thanh gỗ được lắp khít vào đúng vị trí, rồi cố định chắc chắn bằng đinh. Chẳng mấy chốc, một khung mái hình tam giác đã hoàn thành. Anh dựng từng khung lên, dùng các cọc gỗ chôn sẵn để giữ chúng luôn vững vàng. Tiếp tục nối các khung lại bằng những thanh xà ngang. Bộ khung đầu tiên của căn nhà dần hiện rõ. Nếu bạn cũng yêu thích những hành trình xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những công trình sinh tồn đầy ấn tượng tiếp theo. Sau khi hoàn thành phần khung, Nhị Đản cũng đã gần như kiệt sức. Anh nhóm một bếp lửa nhỏ bên khoảng đất trống, đun sôi một ấm nước suối, nhấp từng ngụm chậm rãi, cảm giác ấm áp nhanh chóng lan tỏa khắp cơ thể. Cơ thể mệt mỏi ngay lập tức được thư giãn. Nhân lúc nghỉ ngơi này, anh cũng tranh thủ tính toán cho công việc tiếp theo. Sau khi lấy lại sức, Nhị Đản mang những tấm gỗ cũ đã chuẩn bị từ trước đến, lần lượt lắp chúng lên khung nhà. Chỉ trong thời gian ngắn, một bức tường hoàn chỉnh đã xuất hiện. Nhưng trời không chiều lòng người, một cơn mưa bất ngờ kéo đến giữa thung lũng. May mắn là anh đã có sự chuẩn bị, chỉ cần phủ tấm bạt lên phần mái, công việc vẫn có thể tiếp tục như bình thường. Vì con cái nhà nghèo thường phải trưởng thành sớm, Nhị Đản từ nhỏ đã theo cha làm việc tại công trường, nên đã rèn luyện được tay nghề xây dựng điêu luyện, cộng thêm sức trẻ, làm việc rất nhanh nhẹn. Chỉ vài cái đập đã hoàn thành toàn bộ bức tường. Nếu được sống một tuần trong căn nhà giữa núi rừng như thế này, bạn có dám thử không? Bình luận có hoặc không nhé. Sau đó, anh khoét ra các rãnh phù hợp trên xà ngang, dựa vào 2 thanh gỗ, đã phác thảo khung cửa chính. Chỉ cần ghép các tấm gỗ lại với nhau, kết nối với khung cửa bằng bản lề, một cánh cửa đôi đơn giản và tiện dụng đã hình thành. Sau khi hoàn thành việc đóng kín toàn bộ tường, có thể tháo dỡ tấm tre tạm thời ở trên cùng, thay thế bằng tấm mái tôn màu đã mua với giá cao. Chỉ trong vòng 2 ngày, anh ấy đã có một ngôi nhà che mưa che gió ở đây. Để có cuộc sống thoải mái hơn, các tiện nghi sinh hoạt đi kèm cũng phải đầy đủ. Nhị Đản nhanh chóng chạy đến rừng. Tại đây, anh tìm thấy những cây tre đa năng này. Tre quả thật là vật liệu được ưa chuộng nhất trong xây dựng hoang dã, có thể được sử dụng làm kết cấu để xây dựng nhà, cũng có thể được dệt thành nhiều loại vật dụng sinh hoạt khác nhau. Hơn nữa, nhờ vào đặc tính giống, thường có thể được sử dụng làm bình chứa hoặc làm ống nước. Nhị Đản hiện đang có kế hoạch làm như vậy. Chỉ thấy anh ta trước tiên cắt những cây tre xanh thành hình dáng gọn gàng. Sau đó, anh ta chẻ một cửa sổ ở chỗ đốt tre, vừa có thể thông đường ống tre tạo thành lối đi. Sau đó cũng có thể dùng làm lỗ quan sát, kiểm tra xem trong bể nước có bị lẫn bẩn không. Sau khi hoàn thành sản xuất, anh ấy mang theo tre đã xử lý đến một nơi không xa, dẫn dòng suối từng chút một về phía trại. Nếu bạn cũng yêu thích những hành trình xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những công trình sinh tồn đầy ấn tượng tiếp theo. Sau đó, đào một bậc thang để lấy nước lên xuống, che phủ bằng những viên đá xanh thật chặt chẽ. Như vậy, vấn đề nước sinh hoạt đã được giải quyết, và hai bên của căn nhà nhỏ do móng được nâng cao, hình thành một bờ đất. Để đảm bảo an toàn, Nhị Đản còn phải lắp đặt lan can ở đây. Anh ấy trước tiên gọt nhọn phần đáy của cọc gỗ, sau đó đặt chúng vào lửa trại để carbon hóa, quay người đến mép. Tại đây, đào ra vài hố móng, chỉ cần đặt những khúc gỗ đá carbon hóa vào trong, dồn chặt đất lấp lại, sử dụng đinh sắt để kết nối một tay vịn ở đỉnh cột. Sau đó, theo khoảng cách 50 cm, thêm một hàng gậy nhỏ vào giữa. Như vậy, một lan can đảm bảo an toàn đã hoàn thành. Là người đàn ông có gu thẩm mỹ nhất trong làng,
Cây xanh trên ban công cũng phải được sắp xếp hợp lý. Anh ấy đã đổ đầy đất trồng vào chậu gỗ, trồng một số loài hoa cỏ vừa đẹp vừa tiết kiệm. Mỗi lần ra khỏi phòng, có thể thấy cảnh tượng tràn đầy sức sống này. Đó cũng là một điều khiến lòng người vui vẻ. Ngoài những loài hoa cỏ này, Nhị Đản còn chuẩn bị giống bí phật thủ này. Loài rau này được cho là trồng một giây có thể nuôi sống cả đời. Chỉ với một lần trồng, có thể thu hoạch liên tục trong 20 năm. Một cây có thể cho hàng trăm, hàng nghìn quả. Anh ấy đã sớm gieo hạt giống này. Cuộc sống sau này sẽ không phải lo thiếu rau ăn nữa. Nhưng đây chỉ là bước đầu trong kế hoạch sinh tồn. Ngày hôm sau, sương mù buổi sáng như một dải lụa trắng quấn quanh sườn núi xanh tươi. Giống bí phật thủ vừa được trồng cách đây vài ngày, chỉ trong chốc lát đã vươn cao thêm mười mấy cm. Còn lại vài hạt bí ngô được vứt đi một cách thuận tay. Trong đất mục, hai cây mầm non lặng lẽ vươn lên. Và tất cả những điều tuyệt vời này, Nhị Đản của chúng ta tạm thời chưa có tâm trạng để thưởng thức. Anh ấy bận rộn làm phẳng mặt đất dưới giàn. Ở đây, anh ấy sẽ xây dựng một nhà bếp ngoài trời. Dù sao thì trời đất rộng lớn, ăn uống là quan trọng nhất. Một cái lò sưởi đơn giản có thể đáp ứng nhu cầu nấu nướng hàng ngày. Anh ấy trước tiên thu thập một số viên đá có kích thước phù hợp xung quanh, trộn đất sét sạch với nước trong và khuấy đều. Sau đó, một nắm đất sét và một viên đá, anh ấy tạo ra hai lỗ nấu ăn trên mặt đất. Mặc dù nhìn có vẻ hơi thô, nhưng đây mới là cuộc sống hoang dã thực sự không có mạng. Hơn nữa, lò sưởi chỉ cần có chức năng cơ bản, kệ nó có đẹp hay không, chỉ cần dùng được là đủ. Chỉ cần lắp ống khói hoàn chỉnh vào, công việc của lò sưởi coi như đã hoàn thành. Nhị Đản nhặt củi đốt lửa trong lò sưởi lên. Nhiệt độ cao của ngọn lửa có thể làm nung đất sét, để lò sưởi có thể được sử dụng sớm hơn. Khi khói bếp từ ống khói bay lên, khu rừng hoang vu này cuối cùng cũng có chút hơi thở của con người. Để kiểm tra xem lò sưởi có hoạt động tốt không, anh ta lấy dụng cụ câu cá từ ba lô ra, tự tay lắp ráp một cần câu cá, đào vài con giun đất làm mồi câu, rồi vội vã chạy đến bên suối chuẩn bị câu cá. Do vừa mới mưa xong, nước bùn từ trên núi chảy xuống làm cho suối trở nên đục ngầu, nhưng điều này không ảnh hưởng đến việc câu cá. Nhị Đản đi dọc theo dòng suối tìm điểm câu phù hợp, cho đến khi đến một cái ao nơi vài con suối giao nhau, anh ta không nói hai lời, gắn giun đất vào lưỡi câu rồi bắt đầu câu cá. Chẳng bao lâu sau, Nhị Đản đã câu được con cá đầu tiên. Nhị Đản đào một cái hố nông ở khoảng đất trống bên cạnh, để tạm thời giữ con cá câu được ở đây. Sau đó, anh quay lại bờ nước để tiếp tục câu cá. Không biết tại sao, hôm nay như thể đã trúng ổ cá. Chỉ trong nửa giờ, tất cả những gì Nhị Đản câu được đều là những chú cá trơn tuồn tuột này. Anh dùng dây mây sâu chúng lại để mang về nhà, lấy một ít than hồng từ lò sưởi. Sau đó, anh cho những con lươn đá sâu vào lửa để nướng. Trong lúc chờ đợi, nhân tiện cũng hong khô luôn đôi giày ướt sũng. Chẳng bao lâu, mùi thơm của cá nướng hòa lẫn với mùi hôi chân tỏa ra khắp không gian trại. Nhị Đản không dám thở mạnh, sợ rằng chỉ cần thở mạnh sẽ bị nhiễm trùng đường hô hấp. Đợi đến khi tất cả cá đều chuyển sang màu vàng óng, anh ấy có thể thưởng thức món ăn với hương vị đậu nành này. Bắt đầu thưởng thức ẩm thực, mặc dù nguyên liệu đơn giản và mộc mạc, nhưng đủ để bổ sung năng lượng cần thiết cho một ngày. Thế là, Nhị Đản đã trải qua một ngày đơn giản và vui vẻ như vậy. Không biết anh ấy sẽ tiếp tục xây dựng trang viên của mình như thế nào? Hãy cùng chờ xem tiếp phần 2 nhé. Vậy là hành trình biến ngọn núi hoang thành một mái ấm đã chính thức khép lại. Từ hai bàn tay trắng, Nhị Đản đã tự mình dựng nên một căn nhà giữa thiên nhiên. Theo bạn, công trình này xứng đáng bao nhiêu điểm trên thang điểm 10? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận, mình sẽ đọc tất cả. Nếu yêu thích những video sinh tồn và xây dựng như thế này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.